nghỉ dưỡng Tui Blue Nam Hội An của TMG được thành lập vào tháng 3 năm 2020, khai trương vào giữa dịch và có rất nhiều công việc phải hoàn thành, nhưng cùng với đội ngũ nhân viên chuyên nghiệp và nhiệt huyết, Tui Blue dần đẹp lên mỗi ngày. Ấn tượng nhất tại nơi đây có lẽ không thể không kể đến cảnh quan của khu nghỉ dưỡng với những hàng cây xanh mướt và những khóm hoa rực rỡ. Người đứng sau cảnh quan xinh đẹp đó không ai khác, chính là anh Trần Văn Thời, trưởng bộ phận vườn của khu nghỉ dưỡng, gia nhập Tui Blue vào tháng 11 năm 2021. Cùng với sự hỗ trợ của giám đốc khu nghỉ dưỡng cũng như nhóm làm vườn và người dân địa phương, anh Thời đã góp phần vào việc xây dựng hình ảnh cảnh quan sân vườn của Tui Blue ngày một đẹp hơn. Xuất thân là một kỹ sư lâm nghiệp, trước khi đến với Tui Blue, anh Thời đã trải qua nhiều công việc gắn liền với cây xanh, góp phần nâng cao giá trị của cây xanh với môi trường và đời sống. Đến với Tui Blue, anh Thời mong muốn có thể đóng góp một phần nhỏ vào việc xây dựng hình ảnh, cảnh quan sân vườn xanh mướt cho khu nghỉ dưỡng. Khi mà tôi về với Tui Blue, tôi nhận thấy được cái nguồn năng lượng tích cực từ con người và môi trường ở đây. Từ định hướng của Mr. Anh Tình, tổng giám đốc điều hành Tui Blue Nam Hội An, chúng tôi đã xây dựng được rất nhiều thứ từ khu vườn. Chẳng hạn như chúng tôi đã xây dựng được khu vườn rau hữu cơ để cung cấp thực phẩm sạch cho du khách và cho nhân viên. Ngoài ra chúng tôi còn xây dựng được nhiều tour du lịch trải nghiệm từ khu vườn, nhiều trải nghiệm như cooking class và tour du lịch xanh. Và chúng tôi muốn góp phần để bảo vệ môi trường, góp một phần nhỏ để làm cho không gian càng ngày càng xanh, sạch, đẹp hơn. Ngoài ra chúng tôi cũng muốn quê hương của mình thay đổi, muốn du khách đến càng ngày càng nhiều để có thể làm giúp quê hương của mình phát triển hơn. Tôi xin cảm ơn. Một ngày làm việc của anh Thời bắt đầu lúc 7 giờ 30 phút sáng. Anh chia sẻ, dù thời gian làm việc là 8 giờ 15 phút, nhưng anh luôn đến sớm hơn để kiểm tra lại công việc chung cũng như lên kế hoạch hoàn thiện những khu vườn còn đang dang dở. Với anh, hình ảnh cảnh quan, sân vườn của khu nghỉ dưỡng sẽ quyết định cảm xúc của khách hàng khi lần đầu đặt chân tới đây. Tại TMG, với mỗi vị trí bạn làm, dù là bộ phận nào đi chăng nữa, đều là một mảnh ghép hoàn hảo tạo nên bức tranh thành công cho tập đoàn. Chúng tôi trân trọng những công việc đó vì chúng tôi biết nếu không có các bạn, TMG sẽ chỉ đơn giản là một tên gọi, không phải là một gia đình như hiện tại. TMG trân quý những nỗ lực nhỏ bé hàng ngày của mỗi TMGers.